chào mừng các bạn quay trở lại với podcast Kình Kình Giao Tiếp. Và mình là Bắp, là người sẽ đồng hành cùng các bạn trong chủ đề podcast tuần này. Nối tiếp chuỗi sự kiện lẩn trốn từ tuần 1. Khi các bạn bước ra khỏi vùng an toàn thì hiểu được bản thân, hãy cùng mình đi tìm con đường phù hợp với chính mình. Cũng như khi các bạn đi một đôi giày vừa size thì các bạn sẽ cảm thấy thoải mái. Còn khi mà các bạn đi một chiếc giày không phù hợp thì liệu các bạn có cảm thấy thoải mái không? Vậy thì hãy cùng mình tìm hiểu chủ đề này nhé. Tuần này Bắc có vinh dự trò chuyện với một khách mời vô cùng đặc biệt. Thì chào mừng Vinh đến với Kình Kình Giao Tiếp tuần này. Chào bác, chào mọi người đang coi podcast. Không biết là Vinh có thể giới thiệu sơ về bản thân mình được không nhỉ? Ok, thì mình tên là Lê Hoàng Vinh. Hiện mình đang là sinh viên trường FPT và mình cũng có làm nhạc. Thì theo Bắp được biết thì đây là lần đầu tiên mà Vinh tham gia podcast, thì không biết là Vinh có cảm nhận như thế nào nhỉ? Kiểu lần đầu tiên mà mình được người khác phỏng vấn ấy. Ok. Chia sẻ thật luôn là đây cũng là podcast lần đầu tiên mà mình tham gia, với tư cách là mình kiểu khách mời, mình chia sẻ câu chuyện của mình. Thì mình thấy khá là thú vị và mình khá là mong chờ. Thì gần đây mình có cơ hội được nghe các tác phẩm của bạn, như là hai bài gần nhất trong hai bài mới nhất trong ép sắp tới của bạn. Thì mình cảm thấy là cái sản phẩm của bạn được trau chuốt nhiều hơn, có concept rõ ràng hơn, và kiểu mình thấy có một cái sự đầu tư hả? đầu tư rồi. rất là nhiều so với các sản phẩm trước đấy. Thì không biết là có điều gì mà đặc biệt làm cho Vinh thay đổi như vậy? Đầu tiên thì mình cảm ơn bạn vì đã nghe tác phẩm đó. Thì đúng là mình có sự thay đổi khá là lớn trong cả cuộc sống. Kiểu đối với mình á thì âm nhạc của mình nó sẽ đi theo mình luôn, cái cuộc sống bên ngoài của mình á. Thì cuộc sống mình khá là thay đổi, cho nên là âm nhạc mình cũng thay đổi, cách mà mình viết và cái cách mà mình gọi là đầu tư chỉnh chu hơn cho âm nhạc. Thì mình nghĩ với lại cái EP này mình cũng viết về một cái câu chuyện có thật á, cho nên là cảm xúc của mình sẽ nhiều hơn và cho mình đầu tư cho nó nhiều hơn. Thì không biết là từ cái sự thay đổi đấy thì chắc là bạn phải học hỏi được cái gì đó trong quá trình thay đổi của mình. Thì không biết là khi mà bạn học hỏi như vậy thì bạn chỉ áp dụng những điều đấy trong quá trình làm nhạc, trong nghệ thuật thôi, hay là bạn còn áp dụng được cái đấy trong các khía cạnh khác trong cuộc sống ạ? Thì đương nhiên là âm nhạc nó xuất hiện trong tất cả khía cạnh của cuộc sống của mình. Thì ngay cả việc mình đi học hoặc là mình đi làm thì với cái thế mạnh mà mình biết âm nhạc thì nó đã giúp cho mình rất nhiều. Kiểu mình có thể làm nhiều việc mà ví dụ thôi, nếu mà mình chỉnh video hoặc là gì đó thì mình sẽ biết về nhịp phách này nọ để mình tối ưu công việc. Thì nó giúp ích cho mình và nó làm mình trở nên đặc biệt so với công việc của mình. Theo Bắc nghĩ thì các sản phẩm âm nhạc luôn chứa câu chuyện và thông điệp riêng. Nó cũng như là một cách mà người nghệ sĩ giao tiếp với khán giả của mình, hay là họ thể hiện cái cá tính của mình cho mọi người thấy. Thì trong quá trình mà làm nhạc để mà ra một tác phẩm thì không biết là cái sự cân bằng giữa cân bằng cá nhân của họ là bao nhiêu nhỉ? Kiểu như là cái tiêu chuẩn, hay là cái sự ưu tiên khán giả, hay là Mình bạn hiểu. chọn sở thích cá nhân Mình nhiều hiểu. hơn? Ý là mình rất là thích câu hỏi này, tại vì cái sự cân bằng á nó là gần như là điểm đến của mình trong trong làm nhạc. Tại vì mình nghĩ là đầu tiên nếu mà mọi người làm nhạc hoặc là mọi người nhìn vào thị trường âm nhạc đi thì đương nhiên là mọi người sẽ có xu hướng không thích mấy bài nhạc mà gọi là công nghiệp quá. Nó bị sẽ sao, kiểu mọi người sẽ cảm thấy là không có cảm được bài hát nó nhiều. Mà bây giờ nhất là trên TikTok á là có rất là nhiều mấy bài hát nó chỉ nổi nổi tiếng khoảng vài giây thôi. Nhạc hút thôi. Đúng đúng đúng. Cho nên là kiểu ờ, hầu hết những người làm nhạc người ta sẽ muốn tạo ra chất riêng và người ta không có muốn kiểu đại trà như vậy. Nhưng mà có một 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 cái sau này mình mới nhận ra là
trên con đường mà mình tới cái sự chất riêng đó, mình cũng phải trải qua từng cái giai đoạn đó. Và nếu mà hồi xưa mình chỉ nhìn mặt tiêu cực là nó không phải là mình, hoặc là âm nhạc đó nó bị thị trường quá hay gì đó, nhưng mà bây giờ mình bắt đầu bước những bước đầu tiên á, thì mình nhận ra là đó đó là một bước trên cái con đường mà mình đạt đến cái chất riêng của mình, là đôi khi mình phải chiều theo khán giả một xíu để mình có thể gọi là tiếp cận nhiều hơn, chứ giờ mình cứ ngay từ đầu mình đã làm một chất riêng mà không ai nghe thì cũng đâu được đâu, đúng không? Cho nên Đúng rồi. là mình nghĩ cái đó là mục đích cuối của mình, là mình hướng đến chất riêng, nhưng mà trên con đường đó mình cũng phải nới nới ra một xíu, giữa cân bằng giữa cá nhân, màu sắc âm nhạc của mình, và cũng phải tập luyện sao để gọi là mình làm nhạc thì có người nghe thì mình cũng phải tôn trọng người ta, mình phải làm cho hơi hơi, nói chung cân bằng vẫn là tốt nhất. Ờ, Vậy yeah. thì khi mà mình làm ra một cái tác phẩm thì mình cái riêng của mình trước, xong mình mới điều chỉnh sao cho Ừ. khách nó phù hợp với Yeah, khán yeah, giả cái này hơn mình đúng nghĩ không? là tùy mỗi người, nhưng mà Ừ. cũng tùy định hướng nữa, tại vì có rất là nhiều bạn các bạn định hướng ban đầu luôn là nổi tiếng, các Đúng rồi. bạn muốn nổi tiếng thì bạn làm nhạc sẽ hướng hơn Hướng về về khán giả khán hơn đúng giả không? trước, rồi bạn sẽ hình thành cá tính âm nhạc riêng sau. Ừ. Nhưng mà đối với mình nghĩ là nhiều phần lớn mấy bạn như mình thì sẽ rất là muốn thể hiện cái tôi, cho nên là cá tính âm nhạc mình vẫn luôn ưu tiên đầu đầu. Nhưng mà đó, như mình cũng đang đi trên con đường này nè, thì dần dần làm tiếp xúc với nhiều người thì mình sẽ tự thôi, cái đó là tự nhiên, khả năng tự nhiên thôi, mình sẽ gọi là thích nghi, mình sẽ Ừ. làm được nhạc mà kiểu dễ nghe hơn, nó không bị cá nhân hóa quá. Ừ. Mình nghĩ là vậy. Không biết là Vinh đang học ngành gì nhỉ? Ở FPT mình đang học ngành quản trị truyền thông đa phương tiện. Yeah. Ờ, thì không biết là cái ngành học hiện tại truyền thông á Ừ. thì nó có boost hay là nó có giúp ích gì cho cái đam mê của mình không? Có chứ, ý là mới đầu mình cũng gọi là muốn học mà đại học xong rồi mình sẽ ờ, kiểu tính tiếp á. Tại vì mình nghĩ là kiểu học xong cho ba mẹ muốn kiểu vậy á. À. Mình nghĩ đó chắc cũng tâm lý nhiều người, nhưng mà sau khi mà mình học á thì mình nhận ra là ở cái ngành này nó boost cho cái sở thích của mình rất là nhiều. Kiểu mình học xong mình được có cơ hội mình ra ngoài mình tổ chức sự kiện, mình làm mấy cái ấn phẩm truyền thông, thì nó rất là hỗ trợ cho cái mindset của mình, kiểu mình biết cách để làm sao tiếp cận với mọi người, hoặc là ít nhất là mình biết đằng sau một người nghệ sĩ người ta có những gì, có những ekip như thế nào này nọ, nó rất là giúp ích cho mình luôn. Giờ mình thấy kiểu nó đúng đắn khi mà vô ngành. Ừ. Vậy thì không biết là mai mốt Vinh có muốn theo chuyên nghiệp không hay là chỉ Ừ. coi đây là đam mê và Dạ, dạ. Ý là hồi nãy mình cũng có nói là cái lúc mà mình lên đại học á thì mình cũng gọi là cũng hơi phân vân, là mình cũng một nửa là mình có sở thích đó, âm nhạc, và một nửa thì mình cũng học, và cái tâm lý hồi đó của mình là thôi mình cứ học xong đi rồi tính tiếp. Có thể, nhưng mà mình sẽ nghiêng hơn về phía là mai mốt mình sẽ làm theo cái ngành mình học, và cái âm nhạc chỉ là sở thích thôi, tại vì mình thấy mình không có giỏi hoặc không có đủ mạnh kiểu kiểu vậy á. như là một nhân viên văn phòng có sở Ờ, thích là đó âm đó, nhạc kiểu thôi kiểu đúng kiểu vậy, không? yeah. Nhưng mà đến thời điểm khoảng một năm rồi ở đây nè, mình bắt đầu mình vô môi trường như mình hồi nãy mình kể, mình bắt đầu làm nhiều hơn rồi, mình nhận ra là nó kiểu nó boost cái đam mê của mình á, cho nên là bây giờ mình lại muốn kiểu tiếp cận và mình kiểu nhìn thấy rõ con đường hơn á. Cho nên là giờ mình đang muốn là sau khi mình học mình sẽ dành một khoảng thời gian nào đó mình tập trung hết vào âm nhạc để thử sức coi là mình giờ mình tới đâu, hoặc là kiểu mình có thật sự có khả năng không. Nói chung là giờ mình rất là muốn thử nghiệm, và giờ dự định của mình bây giờ là sẽ theo chuyên nghiệp. Yeah. Trong một cái cuốn sách mà mình từng đọc thì trong cuốn sách tâm lý học về sự trưởng thành thì có một cái ý nó rất là hay là trên đời không có thứ gì mà khiến cậu thích hoài không chán, thì đúng là bạn có chọn được đã có được đam mê của mình, có định hướng của mình, nhưng mà khi mà cái đấy nó đã dính đến công việc rồi Ừ. thì không phải lúc nào nó cũng kiểu theo ý muốn của mình, Yeah, yeah, nó yeah. sẽ bị chán hoặc là gì đấy, thì không biết là bạn thấy như thế nào. Ừ.
đúng rồi. Ý là do mình thấy cái trích của trong cuốn sách đó khá là hay, tại vì Ừ. mình nghĩ đây là tâm lý chung thôi. Ý là tất cả mọi người chắc chắn không không thể nào mà thích một thứ mãi, Ừ. dù nó là đam mê đi nữa Ừ. thì khi mà mình làm chắc chắn mình sẽ có những cái mà nó cản trở mình, thì nó sẽ làm mình nản, từ đó Ừ. sinh ra chán. Thì đương nhiên mình mình cũng có cảm xúc này nọ, mình có những lúc mình rất là chán, thậm chí là kiểu mình đôi khi mình muốn kiểu tạm dừng một thời gian. Bỏ thì chắc chắn mình không bỏ được, nhưng mà mình muốn tạm dừng để mình gọi là trau dồi bản thân thêm, mình đi nhiều nơi hơn này nọ để mình lấy cảm hứng. Thì mình nghĩ, thật ra mình nghĩ cái nó cũng không có gì là xấu. Cái cảm giác chán đó là cảm giác mà đôi khi mình cần để mình thay đổi một cái gì đó nó lớn lao hơn. Thay đổi góc nhìn, thay Ờ, đổi cách mà mình chứ lúc nào mình cũng đam mê, mình cứ làm vậy thì cái kiểu cái sự thăng tiến của mình nó khá là nó chậm. ừ. Kiểu mình cứ làm một thứ hoài mà mình cứ tận hưởng hoài thì cũng không được, mình phải biết chán thì mình mới biết nhìn ra những thứ mà Ừ. nó lớn hơn để mình nỗ lực mình đạt được. Yeah, Ừ. mình nghĩ vậy. Thì những lúc như vậy thì nó sẽ có khó khăn, hoặc là cái kết quả của mình lúc đấy nó có thể là nó không được tốt. Thì có bao giờ mà Vinh cảm thấy hoài nghi về cái con đường mà mình chọn, hay là kiểu tự hỏi là mình có đi đúng Yeah, hướng yeah. không nhỉ? Có chứ, chắc chắn là mình có rất là nhiều hoài nghi luôn. Ừ. Tại vì bản thân mình chưa bao giờ mình tự tin là mình có một cái khả năng âm nhạc đặc biệt gì cả. Tất cả mình chỉ là mình yêu âm nhạc và kiểu mình cứ sao ta, mình cứ sống với nó từ đó đến giờ thôi. Và ngay cả bản thân cái việc mà mình thu âm, mình phát hành nhạc này nọ cũng chỉ là mình tự mò, và nó khá là bán chuyên á, cho nên là Ừ. mình cảm thấy chưa chưa bao giờ mình tự tin, và nên là cái sự hoài nghi nó xuất hiện rất là dày đặc. Kiểu mình cứ mình có đúng không, hoặc là mình có nên học này học kia thêm không, đầu tư nhiều hơn không. Thì đó, thì bây giờ cũng là giai đoạn mà mình đang giải quyết những vấn đề đó, mình giải quyết những cái hoài nghi của mình bằng cách mình thực sự làm, mình thực Ừ. sự đi học thêm, mình đi tìm hiểu thêm, mình làm những sản phẩm mà chỉnh chu hơn, đầu tư thời gian hơn. Ừ. Đó. Không biết thì sắp tới Vinh có mục tiêu hay là dự định gì cho mình? Thì ý là mình cũng bắt đầu nghiêm túc hơn với lại cái việc làm nhạc của mình thời gian gần đây thôi, cho nên là bây giờ mình đang có khá là nhiều dự định. Ừ. Và gần gần đây, gần nhất sắp tới sẽ là ra mắt cái EP như Ừ. bạn đã đề cập lúc đầu, là EP nó sẽ bao gồm 5 bài hát. Ừ. Mình cũng tức là luôn tên EP sẽ là Sau Này, Ừ. và nó sẽ bao gồm năm bài hát lần lượt là Dù Cho nè, Em Có, Ừ. Ở Đâu, Anh Vẫn Yêu Em đó. À, Nó sẽ ghép thành vậy, và hiện tại mình cũng đã ra mắt hai bài hát đầu tiên là Dù Cho và Em Có. ừ. Thì mọi người nhớ stream nha. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn Vinh đã đến với Kiền Kiền Giao Tiếp ngày hôm nay. Yeah, cảm ơn Bắp, và cảm ơn podcast Kênh Kênh Giao Tiếp đã mời mình. Yeah, mình rất là vui. Không biết là hôm nay cảm thấy sao nhỉ? Chắc là thú vị ha. Tại vì đây cũng là lần đầu tiên mà mình có cơ hội mình kể những cái hành trình của mình trong gọi là sự nghiệp âm nhạc đi, mặc dù nó không có lớn lắm, nhưng mà ờ, là một dịp để mình chia sẻ những câu chuyện xung quanh mình, nó là vinh vinh dự đối với mình. Cảm ơn mọi người. Yeah. Và gửi lời đến khán giả của Kiền Kiền Giao Tiếp thì cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận phần cuối cùng của chương trình. Thì hãy nhớ rằng việc tìm ra hướng đi phù hợp là một hành trình chứ không chỉ là đích đến. Hãy tiếp tục khám phá, luôn thích nghi và tin vào khả năng tìm ra con đường phù hợp cho chính mình. Và các bạn, nếu các bạn hứng thú với các chủ đề mà Kiền Kiền Giao Tiếp mang lại thì hãy chắc chắn rằng các bạn đã like và follow page chính thức của Kiền Kiền trên Facebook và YouTube. Và hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo.